Euro của các chiến binh lão luyện. Hàng loạt ngôi sao sắp chạm ngưỡng tuổi 40 vẫn được triệu tập làm nhiệm vụ tại vòng chung kết Euro 2024. Nhiều sao trẻ đắt giá thi đấu ấn tượng ở mọi đấu trường nhưng không có cơ hội khoác áo đội tuyển quốc gia. Ngược lại, không ít gương mặt kỳ cựu lại là khách quen ở mọi sự kiện hàng đầu, đặc biệt tại Euro 2024. Nhưng lao tướng của Diamond Cup đã tuyên bố giã từ sự nghiệp bóng đá quốc tế từ tháng 7 năm 2021. Thế nhưng Toni Kroos lại siêu lòng khi huấn luyện viên Julian Nagelsmann mở lời. Hồi tháng 2 để anh trở lại tuyển Đức khi đã bước sang tuổi 34, nhà cầm quân của Diamond Cup rất cần đến sự phục vụ của một chiến binh dày dặn kinh nghiệm. Từng giành vô số danh hiệu ở mọi cấp độ bóng đá như Kroos khi tuyển Đức chuẩn bị cho hành trình chinh phục Euro 2024 sắp diễn ra ngay trên quê hương. Áp lực chiến thắng trên sân nhà cùng với việc điều hành một tập thể có bối cảnh hậu trường phức tạp như tuyển Đức thực sự là gánh nặng với Julian Nagelsmann. Đó là lý do khiến nhà cầm quân 36 tuổi buộc phải nhớ tới các cựu binh như Toni Kroos 34 tuổi bên cạnh Ike Gundogan 33, Thomas Muller 34 hay Manuel Neuer 38. Toni Kroos thực ra cũng chẳng mong mỏi điều gì quá xa vời khi trong tay đã có đủ mọi chiến tích đỉnh cao. Chỉ là đứng trước cơ hội chạm tay đến hai danh hiệu cao quý ở độ tuổi xế chiều, Toni Kroos muốn chọn một đoạn kết thực sự dễ dàng. Anh sẽ cùng Real Madrid chinh phục danh hiệu vô địch châu Âu thứ 15 khi đá trận chung kết Champions League ngày 2 tháng 6 và ấp ủ hy vọng được chơi trận chung kết Euro vào ngày 15 tháng 7, sau đó chính thức tuyên bố trao giày. Liệu Julian Nagelsmann có mạo hiểm khi trọng dụng dàn cựu binh có trên một thập niên cống hiến cho tuyển quốc gia, có người còn già hơn cả huấn luyện viên trưởng? Câu trả lời là có, bởi các chiến binh này vẫn luôn tận tụy với màu cờ sắc áo câu lạc bộ lẫn tuyển quốc gia với tất cả ý thức của một cầu thủ chuyên nghiệp. Sức khỏe có thể khiến họ giảm mức độ cống hiến so với chính mình của nhiều năm trước, nhưng bộ sưu tập thành tích đồ sộ cùng tinh thần chiến đấu miệt mài của họ đáng để lứa đồng nghiệp trẻ học hỏi. Bí quyết trường kho: Cristiano Ronaldo và Pepe vẫn là trụ cột của tuyển Bồ Đào Nha tại Euro 2024, dù tuổi tròn của bộ đôi này đã là 80. Luka Modric vẫn được Real Madrid thuyết phục gia hạn hợp đồng theo từng mùa, dù đã 38 tuổi và sẽ tiếp tục là thủ lĩnh của tuyển Croatia tại giải đấu sắp diễn ra trên đất Đức. Tại mỗi đội bóng, số lượng thành viên ban huấn luyện ngày một đông hơn. Ngoài huấn luyện viên trưởng và dàn trợ lý chuyên môn thông thường, sẽ còn có thêm huấn luyện viên thể lực, huấn luyện viên tâm lý, chuyên gia dinh dưỡng, chuyên gia hồi phục mà nhiệm vụ của họ là phối hợp với nhau để giúp các cầu thủ luôn đạt thể trạng tốt nhất, sẵn sàng thi đấu và luyện tập. Chúng ta vẫn nghe đến việc Ronaldo sở hữu cơ thể chuẩn hơn cả siêu mẫu, duy trì phong độ ra sân không hề thua kém các cầu thủ trẻ và vẫn lập kỷ lục ghi bàn đều đặn dù sắp bước sang tuổi 40. Đó là kết quả của việc Ronaldo áp dụng chế độ ăn ngủ điều độ, khoa học và tập luyện hợp lý, tránh các buổi tiệc tùng thâu đêm suốt sáng, rượu chè beta. Với việc được triệu tập vào tuyển Bồ Đào Nha lần này, Cristiano Ronaldo sẽ cân bằng kỷ lục thi đấu tại 6 vòng chung kết Euro hiện vẫn do thủ môn huyền thoại Iker Casillas nắm giữ. Nhiều người từng cho rằng sự nghiệp thi đấu quốc tế của Ronaldo sẽ dừng lại sau World Cup 2022 từ những bất đồng không thể hàn gắn với huấn luyện viên Fernando Santos. Tuy vậy, tân huấn luyện viên trưởng Roberto Martinez vẫn đặt hết niềm tin vào ngôi sao đã 39 tuổi này bởi những đóng góp quan trọng khó có ai sánh bằng. Ở vòng loại Euro 2024, ngôi sao tấn công kỳ cựu này đã ghi 10 bàn sau 6 trận, trong đó có 4 cú đúp. Phong độ tuyệt vời vẫn được CR7 duy trì một cách khó tin trong cả mùa giải ở Al Nassr. Anh ghi đến 42 bàn thắng và tung ra 13 đường kiến tạo sau 42 trận đấu ở Saudi Pro League. Bên cạnh việc trở thành cầu thủ ghi bàn nhiều nhất cho đội tuyển quốc gia qua mọi thời đại với 128 bàn, cuộc chiến cuối cùng, việc UEFA cho phép các đội bóng đăng ký đến 26 cầu thủ dự giải, thay vì 23 như thông lệ cũ, chính là cơ hội để các huấn luyện viên trường tìm kiếm thêm giải pháp từ các cựu binh. Huấn luyện viên Didier Deschamps của tuyển Pháp gọi lại N'Golo Kanté, tiền vệ 33 tuổi ngỡ đã chôn vùi thanh danh của mình tận xứ Ả Rập xa xôi. Liệu có ai nghĩ sự nghiệp của Kanté được hồi sinh từ 41 trận đấu toàn mùa chơi cho Al Ittihad ghi đến 4 bàn? Nhà cầm quân của gà trống thậm chí còn bỏ qua những chân sút trẻ trung như Olais Mateta hay Moussa Diaby chỉ để nhường sút cho ông già 37 tuổi Olivier Giroud. Chắc chắn khi 24 đội bóng công bố xong danh sách dự Euro 2024 trong những ngày tới, người hâm mộ có thể sẽ rất ngạc nhiên khi nhìn thấy những cái tên mà họ ngỡ đã hết thời nhưng vẫn tham chiến, thậm chí còn đóng vai trò trụ cột. U40, thậm chí U50 vẫn thi đấu đỉnh cao, những lão tướng này đều có bí quyết mà cả thế giới đều biết, vấn đề là có thực hiện được hay không mà thôi.